Xin chào các bạn, mình là ông Chuyên. Hôm nay mình sẽ làm một thử thách 20 phút sửa xong cái mạch XH3580 cho một bạn mà bị chập công suất. Bây giờ là 6 giờ 25 đến 6 giờ 45 mình sẽ phải xong nhé. Đây là tấm công suất của mình. Nắp vào để mình kiểm tra cái tấm vi điều khiển của bạn này là tốt. Còn đây là tấm công suất của bạn đấy. Mình đã tháo ra rồi. Với lỗi bạn ấy bảo là báo chập công suất thì đầu tiên mình phải nhổ công suất ra, sau đó mình sẽ kiểm tra các cụm nguồn nhé. Do tăng tốc độ làm việc nên mình sẽ không giải thích trên sơ đồ nữa, còn mình sẽ chỉ một số điểm đo trên mạch. Việc đầu tiên là cứ phải nhổ bọn công suất này ra. Các bạn nhìn trên đồng hồ mình đo các điện áp nhé. Mình giải thích qua là trên này có một cụm nguồn tuyến tính, đó là D882 và con Zener sẽ tạo ra khoảng 11V, một cụm X1509 tạo ra 5V và một con IC tạo ra 3V3. Thì con IC tạo ra 3V3 nó ở trên tấm vi điều khiển nhé. Mình sẽ kiểm tra 5V và 11V trên này. Mình cấp 15V đầu vào, may mắn không báo chập. Không biết có bị đứt không. Và trên chân C con D882 có 11V3 này, thế là ok nhá. Đo trên cuộn cảm nhỏ này phải có 5V này, ok nhá. Đây này, cuộn cảm nhỏ 5V. Và chân D của chân E của D882 có 11,3. Thì 11,3 sẽ cấp cho cụm driver ở đây. Đây có 11,3 này, hai con chan nhỏ chỗ này nhá. Và con FP là 109 chân 3 nó sẽ có. Sờ luôn là con FP 519 xem có ấm không nhá. Không ấm thì là tốt nhá. Tiếp theo đo chân 8 của hai con LM8 sẽ có 5V này. Như vậy là nguồn tốt rồi. Ở trạng thái này cắm vào đây thì nó lên nguồn. Và khi mình xuất điện áp ra nó sẽ báo lỗi OEP. Nhưng đang ở trạng thái hở mạch như này thì các bạn kiểm tra luôn con diode ở đây nhá. Con này con diode chỉnh như đầu ra này. Đo chiều ngược nó có thể âm thanh cho tụ nhé. Kiểm tra lại nào. Hai chiều đều kêu nát phải nhổ ra đấy, kêu gần giống nhau. Đây mình cứ cấp nguồn vào đây, mình xuất điện áp ra nó sẽ báo OEP đấy, là con này sẽ làm việc tốt. Không có điện áp ra này, báo UFP rồi mà. Đấy, báo UFP rồi nhé. Vậy phần nguồn nó tốt rồi. Xem công suất có bị gì không. Sao bạn kia lại gửi cho mình con công suất, nó là con MOSFET để thang 10K. Chân đỏ đặt vào chân G. G với D thông, G với S thông, chết MOSFET. Con này nó còn 82 bao nhiêu ấy, mình quên tên rồi. Con này các mạch nó đều thông dụng nhưng mua ở Việt Nam khó khá mua. Mình sẽ dùng một con tương đương thay thế thôi. Nó con lớp keo biết không nhìn được nhá, nhưng đã mình sẽ thay con tương đương. Tiếp theo mình nhổ con diode ra xem nó có sống không nhá. Đo trên mạch thấy nó hơi tít tít, có thể do các linh kiện khác trên mạch. Quan sát con điện trở săn không cháy nhá, không bị chết đứt này. Đây có một con diode đầu ra này, phải đo xem nó có sống không nhé. Có thể do con diode này hoặc do con tụ hoặc con diode này nó làm ảnh hưởng đến nhau nhé. Con diode này nó gần tương đương con này này, nhưng mà trên sơ đồ trước mình chỉ rồi, có thể nó gây ảnh hưởng nhau. Một trong hai con chập nó sẽ làm cái mạch này bị kêu như thế. Ở đấy, hôm nay có bạn hỏi con điện trở nó ở đâu, điện trở nhiệt ở đâu. Điện trở nhiệt của con mạch này này, nó cạnh chân con diode này.
Đây nhá, con điện trở nhiệt RT1 đây này. Mình chưa đo bao nhiêu đâu. Có bạn hỏi mình con điện trở nhiệt có câu ra ngoài không? Thì bạn câu ra ngoài bạn kiểm tra chỗ khác hoặc đấu song song được. Đấu song song hai con thì phải chọn giá trị lớn. Mình đang làm thì có hàng xóm sang, mình phải tạm dừng mất tí đấy. Chắc là không kịp 20 phút rồi, phải 30 phút. Không biết bạn ấy đổ keo gì đến đây mà không lau không nhìn được nhé. Giờ không biết hai con này con nào là MOSFET, con nào diode này. Con này có MOSFET, đây con diode. Con diode này sống nhá. Diode này sống thì mình sẽ kiểm tra xem tại sao nó tít. Con này đây mình nói lại nhá, con diode này chiều ngược này nó không được lên kim nhá. Để thăm nhân bột đấy nó lên kim này. Đây là mạch tốt này. Mạch tốt không lên kim đâu. Check con diode này rồi. Lại mất công đi kiếm con diode này. Đây mình sẽ đo lại diode sau khi nhổ ra có đúng bệnh không nhá. Một chiều lên kim này. Hai chiều lên kim nhé. Con diode nó ở vị trí này này. Các bạn nhìn ở vị trí này nó ăn qua con rờ săn xuống mát này. Chạy về con diode chỉ như đầu ra này, qua cuộn cảm xuống mát nên chập một trong hai con này thì đo đều bị chặt với nhau nhé. Nhưng trong mạch này là con này sống, con này chết này. Con này bỏ đi cũng được, hoặc lắp con nhỏ cũng được, hoặc lắp con thượng cũng được. Con này là diode không phải diode chỉnh lưu, diode dập cho động cơ thôi, dập điện áp ngược cho động cơ này. Vậy là sau 15 phút bắt được ra bệnh rồi nhé. Chưa hoàn thiện được. Đây là con này đang còn ít bệnh mà chưa kịp hoàn thiện nhé. Thôi hôm sau mình sẽ phải thử thách 30 phút thôi. Bây giờ nếu linh kiện có sẵn thì chắc 30 phút là xong ấy. 20 phút thì không xong được. Còn phải thử tải nó nữa. Mình sẽ thay bằng công suất là HI3610 nhé. TO20 cắt lưng đi hàn vào thôi. Quên mất trước khi thao tác hàn này mình phải kiểm tra dàn driver nhé. Không nên bỏ qua cái thao tác này, không phải mất công. Để kiểm tra được xung kích ấy thì ta lấy máy sóng đo chân G của MOSFET thôi. Serial mình sẽ để Vset là 12V đi. Mình cấp vào có 6V, mình để 12V cho dễ nhìn thấy xung kích nhé. Các bạn nhìn trên máy hiện sóng này, mình bấm on xuất điện áp ra, có xung kích đấy. Bây giờ mình phải giãn cái xung ra. Đây có xung kích này. Mình đo nhầm sao mà không nhìn thấy xung nhỉ? Đấy, có xung nhá. Xung nó trong thời điểm thôi, hơi khó nhìn đấy. Đấy, có xung nhá. Mình thấy cái độ vuông nó chưa được vuông lắm. Mình sẽ đo thêm bằng cái đồng hồ trên con cụm driver xem nào. Trong cái cụm driver này nó thường chết con 2TI nhé, còn G3I ít chết hơn. Đo từ chân B sang chân E này, B lên này, BC lên này, đo theo chiều ngược lại nhé. EB cũng lên, EC không lên. Thế là khả năng sống nhé. Đây này, EAC không lên này, EAB thì lên một tí này. Nhưng đo theo BE cả hai chiều đều lên là được này. BE này, BC đều lên. Khả năng cao cụm driver sống nhé. Mình sẽ để nguyên cụm driver mình hàn MOSFET là thôi. Nhưng phải tạm dừng video đã. Phải thêm 10 phút nữa mới xong được.
Mình quay tra lại Google Dataset thì con ký hiệu MP chỗ này nó là con diode bảo vệ nhé. Nó dòng nó mấy A đấy, cũng cao phết. Mình đang không có, mình hàn con diode thường lên. Nhưng nó cũng có tính năng dập cái cực tính ngược của động cơ. Còn diode bảo vệ thì nó sẽ tốt hơn nhé. Nhưng hàn tạm đây vào để test á. MOSFET hàn rồi này. Mình vừa cấp 15V vào này. Mình sẽ cho nó ra 20V đi. Làm việc cho sướng. 20V 3A rồi. (2.1) thôi. Đây đang báo 20,6 này, đây 20,6 này, mình đặt 20,6 nhé. Bắt đầu test nào. Ăn ở 0,2W này. 0,2A, đây cũng 0,2 này. Mình tăng lên 1 đi, 1,2. Thằng này 1,2 đây. Nhưng mình thấy báo dòng không được ổn định lắm nhỉ. Nó lệch 0,1W ra. Cho mày ổn định. Cái thằng này báo dòng nó không được ổn định lắm nhé. Mình thấy nó hơi bất thường chỗ này. Không biết có phải do cái mạch này đâu. Nó bị sai số ở cái dấu phẩy đây. Có một con tụ nào đấy bị để ổn định cái đáp nó bị lỗi à. Cũng không rõ đâu. Mình sẽ cho lên 1,0 này. 2A đây. Nó vẫn làm việc nhé. Nhưng mà cái công suất này nó báo không ổn định này. Kể cả cái bộ ở trên đây của mình nó đang nháy này. Cái mạch này bị lỗi sao đây. Mình tăng lên 3A thì chắc chắn thằng này nó sẽ ngắt. Đúng rồi, 3A thì ngắt rồi. Để mình test lại cái bộ này. Đây trạng thái bình thường là dọc nó đã không ổn định rồi này. Mình có khò lại cái mạch này cho nóng các linh kiện xem có thoát được cái hiện tượng này không, nhưng mà không được nhé. Ở trạng thái bình thường không thì dòng nó không ổn định này. Mình xuất ra có 5V, 4,5V thôi. Mình đang thử tải một cái bóng đèn nhỏ thôi nhé. Xem cái tải thuần trở này nó như thế nào. Đối với tải thuần trở thì nó không được ổn định lắm. Nhưng nó chỉ nháy ở số nhỏ thôi. Chắc lúc làm việc, đợi nó làm việc ổn định đi. Tức là nó vẫn có dao động nhé. Nói chung là khó. Cái lỗi mà nó sai số như này mình ít khi mình khắc phục lắm. Mình sẽ để tạm dừng đây và dừng video nhé. Về tổng kết nó hỏng mất con diode chống diode bảo vệ và con MOSFET công suất thôi. Đây hỏng mất hai con này. Giờ video mình đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.